Tiếng nói từ trung tâm không gian mạng Viettel. Suốt gần 4 tháng qua, trời nắng cũng như trời mưa, anh Lộc đi khắp các tuyến đường, con hẻm ở Sài Gòn để tìm đứa con trai 8 tuổi mất tích. Giọng đọc được phát hành bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Nhiều tháng qua, người dân sống trong hẻm 361 Bến Bình Đông, phường 15, quận 8, thành phố. Bản quyền của trung tâm không gian mạng Viettel Hồ Chí Minh. Ai cũng biết về hoàn cảnh đáng thương của anh Trần Thanh Lộc, 39 tuổi, khi phải bỏ hết công việc mưu sinh hàng ngày để đi tìm đứa con trai Trần Hưng Quốc, 8 tuổi, mất tích từ sau Tết Kỷ Hợi. Nó như người vô hồn vậy. Thấy đứa bé trai nào đi trong hẻm cũng nghĩ đó là con mình rồi chạy tới, nhìn giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền trung tâm không gian mạng Viettel. Chứng kiến cảnh đó, chúng tôi không ai cầm được lòng. Gần 4 tháng qua, nó ngày nào cũng đi tìm con. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Trời nắng cũng như trời mưa, ngày nào nó cũng rong ruổi khắp các con đường, ngõ hẻm, chợ để tìm con trai. Người phụ nữ sống kế bên nhà anh Lộc nói trong xót xa. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Bé Trần Hưng Quốc trước khi mất tích ngồi thất thần trong căn nhà cấp 4 cuối hẻm 361 Bến Bình Đông. Anh Lộc lấy sắp giấy tờ có in hình con trai với những nội dung tìm con để tiếp tục chuẩn bị đi dán khắp nơi.